Tôi giả vờ là con cháu quan chức cấp cao, nhưng thật ra chỉ để chuẩn bị nguyên liệu lúa mì trước khi lễ hội bia đến. Nhưng giám đốc Lương lại nghi ngờ danh tính của tôi. Đúng đúng, chúng ta đều là người một nhà. Sau này còn hợp tác lâu dài nữa cơ mà. Sau này khi tôi đang nói chuyện, anh đừng có chen ngang vào nhé. Trạng trưởng Chu, anh đừng để bụng. Người làm lãnh đạo thường làm việc kiểu vậy. Cứ như ký hợp đồng bảo mật ấy. Cái này không nói được, cái kia cũng không xong. Thông cảm đi, dù sao họ cũng là lãnh đạo mà. Mỗi hành động đều liên quan đến những mối quan hệ lớn. À đúng rồi, vừa nãy anh Hứa có nhắc đến cụ già nhà anh. Cụ ấy cùng vài vị lãnh đạo đang chuẩn bị tổ chức lễ hội bia quốc tế ở đảo Tần. Hơn nữa đã báo cáo lên các bộ phận liên quan. Văn bản phê duyệt cũng đã được gửi xuống. Nói đơn giản thì, lễ hội bia lần này sẽ giúp thúc đẩy toàn bộ thị trường bia ở đảo Tần và củng cố văn hóa của đảo Tần, cùng các ngành du lịch liên quan. Lễ hội bia, tôi mới nghe nói đến cái lễ này lần đầu đấy. Nếu đúng là vậy, thì đây đúng là một liều thuốc mạnh cho ngành bia luôn đó. Nói thưa, không thì tôi thâm nhập thị trường bia làm gì? Vậy nên trong tương lai, lương thực của nhà máy chúng tôi sẽ do trạm lương thực các anh cung cấp. Tôi ước chừng, mỗi năm ít nhất phải nhập khoảng 500 tấn từ đây. Bao gồm cả ngô, lúa mạch và lúa mì. Nhưng cụ thể là bao nhiêu? Tôi phải về kiểm tra lại với phòng thị trường đã. Mai hoặc mốt anh đến nhà máy chúng tôi ký hợp đồng nhé. À tiện thể, anh chở trước 50 tấn ngô cho tôi. 10 tấn lúa mạch và 10 tấn lúa mì. Chuyện giao lương thực thì không thành vấn đề. Nhưng lương thực đều có chỉ tiêu cả. Nhiều lúc cần giấy phê duyệt. Tôi là Hứa Văn Đông mà mua đồ còn cần giấy phê duyệt. Thì chẳng phải là mất mặt cụ già nhà tôi sao? Hơn nữa, ở Thanh Đảo có bao nhiêu nhà máy bia, nhà máy lớn nào mà cần giấy phê duyệt chứ? Anh yên tâm, hàng giao đến. Tôi sẽ trả đủ, không thiếu một xu. Hiện tượng mà anh Hứa nói đúng là có thật. Nhưng một người chưa rõ danh tính như anh ấy, tự nhiên sẽ khiến anh Chu Bính Khôn sinh nghi. Anh Hứa, lễ hội bia cụ thể diễn ra khi nào vậy? Dù Hứa Văn Đông diễn xuất không chút sơ hở, nhưng Chu Bính Khôn cũng không phải người dễ bị lừa. Anh ấy nhất định phải tìm hiểu cho rõ ràng. Tôi quên mất rồi. Bưu Tử, cậu có nhớ không? Đầu óc tôi đúng là kém nhớ ngày tháng nhất. Thôi để tôi gọi điện cho thư ký của cụ già. Hỏi cho rõ ràng. Điện thoại ở trên xe, để tôi đi lấy. Anh Hứa, đây có điện thoại mà. Hai người này đúng là tinh danh, chắc phải có 800 mưu mẹo. Cảnh đấu trí này không thua gì phim gián điệp đâu. Thôi thì dùng điện thoại ở đây để gọi vậy. Nói xong, anh ta bước đến bên chiếc xe. Chẳng mấy chốc, điện thoại đã kết nối. Hello, làm ơn gọi giúp tôi anh Lưu, thư ký. Nói là Hứa Văn Đông tìm, bảo anh ấy nhanh lên. Nhanh lên một chút. Chưa đầy 1 phút, Hứa Văn Đông đã đặt điện thoại xuống. Thư ký của cụ già nhà tôi bảo, ngày mai sẽ tổ chức lễ kỷ niệm 100 năm thành lập. Lúc đó sẽ phát sóng trực tiếp toàn thành phố. Cái này tôi biết. Sau khi lễ kỷ niệm kết thúc, họ sẽ công bố chuyện lễ hội bia quốc tế Thanh Đảo. Dù chỉ cách có 1 ngày, nhưng anh nhớ giữ kín miệng nhé. Không thì chắc chắn sẽ làm thị trường xáo trộn. Anh Hứa yên tâm. Chuyện lớn thế này, tôi làm sao dám nói lung tung. Vậy cứ thế nhé. Mai hoặc mốt, nhớ chờ hàng đến nhà máy bia Liên Hoa cho tôi. Vài phút sau, Hứa Văn Đông và Ngưu Bưu rời đi. Anh Tiêu, anh thấy hai người này đáng tin không? Nhìn cách ăn mặc và khí chất, Hứa Văn Đông này đúng là không giống người ở đây. Cách nói chuyện cũng chuẩn hơn người đảo Tần. Nhà máy bia Liên Hoa mà anh ta nhắc đến, hình như là một nhà máy sắp phá sản. Mà hình như ông chủ trước đây cũng họ Hứa. Từng mua lương thực ở chỗ chúng ta. Vậy nên xét từ nhiều góc độ thì vẫn còn nghi ngờ. Thế thì bàn giấy muối còn tiện hơn. Tôi đã hồi vốn rồi, mấy nghìn đồng đủ ăn vài bữa Tây ngon lành. Cá muối đúng là thần kỳ. Tôi cũng nghĩ vậy. Nên tôi mới để lại một chiêu. Anh nhấn nút gọi lại đi. Tiêu Hồng hiểu ra ngay. Lập tức bước tới nhấn nút gọi lại. Chu Bính Khôn ghé sát tai nghe kỹ. Và khi chuông reo 2 tiếng, một giọng phụ nữ vang lên. Hello, văn phòng thành phố đây.
Chu Bình Khôn vội vàng cúp máy. Nhấn nút cúp ngay lập tức, mặt mày đổ mồ hôi lạnh. Trời ơi, số của văn phòng thành phố. Bố của thằng nhóc này rốt cuộc là ai? Ai mà biết được. Đừng căng thẳng, đây là chuyện tốt. Nếu sau này thật sự xuất được 500 tấn lương thực mỗi năm, còn kết nối được với tuyến chính trị thành phố, tôi chắc chắn sẽ được điều lên cục. Lúc đó vị trí trạm trưởng này sẽ là của anh, Lão Tiêu. Anh đi sắp xếp xe ngay đi. Mai chở lương thực đến nhà máy bia Liên Hoa. Khoan đã, trạm trưởng. Hay là đợi xem ngày mai có thật sự công bố chuyện tổ chức lễ hội bia không? Như vậy chẳng phải sẽ chắc chắn hơn sao? Đúng rồi, nói gì thì nói. Thông tin về lễ hội bia mới là quan trọng nhất. Dù sao đây không phải chuyện người bình thường biết được. Nếu thật sự có lễ hội bia, thì lai lịch của Hứa Văn Đông này cũng được xác thực. Cách trạm lương thực 5 cây số, Trần cho đặt 50 đồng trước mặt một bà chủ. Trong 3 ngày tới, hay có số lạ gọi đến. Cô phải nói hello. Văn phòng thành phố đây. Nếu đối phương hỏi thêm, cô cứ nói bận việc rồi cúp máy. Chỉ có chuyện này thôi đúng không? Đúng, chỉ vậy thôi. Nhớ kỹ nhé. Nếu cô muốn làm ăn yên ổn, thì đừng nói lung tung. Cùng lúc đó, chiếc Santana cũng dừng lại bên ngoài. Chó à, cậu không thấy lúc này kích thích thế nào đâu. Tên Chu Bình Khôn đó đúng là không dễ lừa. Cứ hỏi tới hỏi lui mãi. Mồ hôi lạnh sau lưng tôi ướt cả áo rồi. Cậu bảo căng thẳng đến toát mồ hôi. Tôi ở đây đợi điện thoại mà chân run cầm cập. May mà mọi thứ đều khớp anh Đông. Sao anh biết họ sẽ gọi lại số đó? À đúng rồi, còn nữa, sao anh biết khi tôi nói đi lấy điện thoại di động, hắn sẽ bảo tôi dùng điện thoại bàn? Thật ra tôi không biết chắc. Chỉ là chuẩn bị nhiều phương án thôi. Lúc mới vào, tôi đã để ý điện thoại của hắn là loại cũ. Không có màn hình hiển thị số. Chức năng hiện đại nhất chỉ là nút gọi lại. Nên số tôi gọi đi, hắn sẽ không biết được. Chỉ khi có tiền đề như vậy, mới thực hiện được các bước tiếp theo. Nếu điện thoại của hắn có cái màn hình hiển thị, như cậu nói thì sao? Thì tôi sẽ bỏ qua bước này. Nói thẳng với hắn rằng ngày mai sẽ công bố tin tổ chức lễ hội bia. Nhưng vì không hiển thị được số, nên chẳng cần bỏ qua bước đó. Tôi giả vờ quên thời gian, rồi tạo tình huống gọi điện kiểm tra. Khoan đã anh Đông, nhỡ hắn không ngăn tôi đi lấy điện thoại di động thì sao? Chúng ta đâu có điện thoại di động thật. Nếu hắn không ngăn cậu, tôi sẽ chủ động đề nghị dùng điện thoại của hắn. Nhưng tôi biết chắc hắn sẽ ngăn cậu. Người hay nghi ngờ sẽ không dễ tin người khác. Nên mọi thứ cứ diễn ra theo kế hoạch. Chu Bình Khôn để xác minh danh tính của tôi, chắc chắn sẽ nhấn nút gọi lại. Hứa Văn Đông giải thích xong, Ngưu Bưu và Trần Chó cùng lúc tỏ vẻ kinh ngạc. Nhưng ngay sau đó, cả hai phát hiện một lỗ hổng lớn. Nếu ngày mai không công bố tin tổ chức lễ hội bia, thì phải làm sao? Không có nếu. Tiểu Quý đã lấy được nguyên liệu bia, nhưng công nhân lại đòi trả lương trước mới làm. Tôi lập tức đưa ra 2 chế độ thuê mướn. Chị dâu, có chuyện gì vậy? Văn Đông, đây là những nhân viên tôi mời về. Họ là những người cũ của nhà máy. Về sản xuất bia thì không có vấn đề gì. Chào mọi người, tôi là Hứa Văn Đông, là người phụ trách ở đây. Sau này chúng ta sẽ làm việc cùng nhau. Có yêu cầu gì cứ nói với Giang Nhiên, hoặc nói trực tiếp với tôi cũng được. Mọi người đi dọn dẹp nhà xưởng trước đi. Ngày mốt chúng ta sẽ khởi công. Văn Đông, họ muốn tiền lương. Có lương chứ, thưa giám đốc, chúng tôi cần lương. Quay lại làm việc cho anh thì được, nhưng phải trả lương trước cho chúng tôi. Các anh lớn, làm gì có chuyện làm việc mà trả lương trước đâu. Đúng là không có tiền lệ trả lương trước. Nhưng cũng đừng trách chúng tôi, vì người họ Hứa chẳng có ai tốt lành gì. Trước đây Hứa thường thuận tiếp quản nhà máy, đã nợ chúng tôi không ít tiền. Lần này tuyệt đối không thể chịu thiệt nữa. Nếu không trả lương trước, chúng tôi đành phải rút lui thôi. Mọi người hãy tin tôi. Văn Đông khác với Hứa Thường Thuận. Giang An rất rõ.
Hứa Văn Đông không có tiền. Trả lương trước chẳng khác nào lấy mạng anh ấy. Nhưng nếu để những người này đi, nhà máy sẽ không thể hoạt động lại. Tiểu Giang, chúng tôi ở lại đã là nể mặt cô lắm rồi. Khoan đã, tôi tưởng chuyện gì to tát. Chẳng phải chỉ là muốn lương trước sao? Còn yêu cầu nào khác không? Xong rồi, chỉ cần trả lương trước. Chúng tôi sẽ bắt đầu làm ngay. Tốt, mọi người theo tôi lên lầu. Theo điều tra của tôi, mức lương bình quân ở Thanh Đảo năm nay khoảng 200 đồng. Mà lương công nhân ngành bia chỉ cao hơn mức trung bình 20%, tức là 240 đồng. Tiểu Giang nói anh sẽ tăng thêm 100 đồng cho mỗi người. Đúng, tăng lương là tôi đã hứa. Nhưng không phải tăng 100, mà là tăng một nửa, tức là 50%. Vậy lương tháng của mọi người sẽ là 360 đồng mỗi tháng. Mọi người cứ tưởng Hứa Văn Đông sẽ ép giá. Ai ngờ anh ấy lại tăng giá. Điều này vượt xa dự đoán của mọi người. Ai nấy đều lộ vẻ vui mừng ngạc nhiên. Giám đốc Hứa, điều kiện của anh đúng là hấp dẫn. Nhưng chúng tôi vẫn muốn được trả lương trước. Yên tâm, tôi không để mọi người thiệt đâu. Hứa Văn Đông bước vào văn phòng. Ngưu Bưu và Giang Nhiên nhìn nhau ngơ ngác. Chị dâu, anh Đông đang làm gì vậy? Lương đưa ra cao quá trời luôn. Mà giờ anh ấy có đủ tiền trả không? Tôi cũng không biết. Trong văn phòng, Hứa Văn Đông lấy ra 2 xấp hợp đồng. Phát hợp đồng này cho mọi người. Mỗi người một bản. Giám đốc Hứa, chúng tôi cần lương. Lấy hợp đồng này làm gì? Hơn nữa, chúng tôi phần lớn không hiểu nội dung. Mọi người đừng vội. Tôi sẽ giải thích ngắn gọn nội dung hợp đồng. Mỗi người đang cầm 2 bản hợp đồng. Một bản là hợp đồng dài hạn, một bản là hợp đồng ngắn hạn. Hợp đồng dài hạn kéo dài 3 năm. Chỉ cần mọi người ký hợp đồng này, không chỉ có công việc ổn định, mà mỗi năm còn được tăng lương 50%. Tức là năm đầu lương tháng 360 đồng. Năm thứ hai là 540 đồng. Và cứ thế tiếp tục. Nhưng ký hợp đồng dài hạn có một yêu cầu. Lương sẽ được thanh toán vào cuối tháng. Nếu làm chưa đủ tháng, phải đợi đến cuối tháng sau. Ví dụ hôm nay là ngày 11, thì lương của mọi người phải đợi đến ngày 31 tháng sau mới được phát. Mọi người tính nhầm một chút. Đến cuối tháng sau là tận 50 ngày lận. Giám đốc, điều kiện của anh rất hấp dẫn. Nhưng chúng tôi thật sự không tin anh. Hiểu mà. Nên tôi đã chuẩn bị một bản hợp đồng khác. Là hợp đồng ngắn hạn 1 tháng. Chỉ cần ký hợp đồng này, lương sẽ được trả trước. Nhưng khi hợp đồng hết hạn, mọi người sẽ phải rời đi ngay. Mọi người nhìn nhau, ngơ ngác. Đầu óc cứ như chưa kịp xử lý. Giờ là xã hội pháp trị. Làm gì cũng phải dựa vào hợp đồng. Đây là để bảo vệ quyền lợi của mọi người. Vì nếu tôi thất hứa, mọi người hoàn toàn có thể kiện tôi. Chuyện thuê người làm chui, lừa người, tôi không làm đâu. Nên tôi cho mọi người 2 ngày. Về nhà cân nhắc kỹ xem chọn hợp đồng nào. Sáng ngày mốt báo lại kết quả cho tôi. Sau khi mọi người rời đi, vẻ mặt ngạc nhiên của Giang Nhiên mới dần dịu lại. Thái độ bình tĩnh của Hứa Văn Đông khiến cô ấy phải nhìn anh bằng con mắt khác. Văn Đông, hợp đồng này anh chuẩn bị từ bao giờ thế? Chiều qua tôi đặc biệt nhờ người soạn 20 bản. Tôi biết sau khi cô mời công nhân về, họ chắc chắn sẽ đòi lương trước. Nên anh chuẩn bị cả hợp đồng dài hạn và ngắn hạn. Đúng thế. Làm vậy không chỉ thể hiện thành ý của chúng ta, mà còn cho thấy sức mạnh của mình. Hơn nữa, hợp đồng còn giúp chúng ta tranh thủ được 50 ngày. Nhưng sao anh chắc họ sẽ ký hợp đồng dài hạn? Lỡ họ đều ký hợp đồng ngắn hạn thì sao? Lấy đâu ra tiền mà trả? Chị dâu, nếu là cô sẽ chọn hợp đồng dài hạn hay ngắn hạn? Hứa Văn Đông mỉm cười, ném câu hỏi này cho Giang Nhiên. Hứa Văn Đông đưa ra mức lương 360 đồng một tháng. Chắc chắn là một sự cám dỗ lớn. Ở bên kia, nhà họ Hứa đang vừa xem tivi, vừa trò chuyện. Bố ơi, bố đoán xem, thằng Ba thật sự muốn vực dậy nhà máy bia. Không chỉ mời lại mấy nhân viên cũ, mà còn tăng lương cho họ kha khá. Nghe bảo mỗi tháng trả 360 đồng. Nó có tiền không? Chắc chắn là không rồi. Nghe ông Trương đầu làng nói, nó đưa cho công nhân 2 loại hợp đồng, dài và ngắn. Hợp đồng dài hạn thì cuối tháng mới trả lương.
Hợp đồng ngắn hạn thì trả lương trước. Nói trắng ra là dùng hợp đồng dài hạn để dụ công nhân làm việc miễn phí cho nó. Nếu cuối tháng không trả được tiền, có khi nó trốn mất. Chẳng phải chiêu gì cao siêu. Dù chiêu không cao siêu, cũng thấy thằng ba khác xưa rồi, bố ạ. Bố đừng lo. Lô bia chúng ta thế chấp. 1 tháng nữa là hết hạn. Nó không thể bán hết lô bia trong thời gian ngắn được. Đợi đến khi khoản vay nửa năm đáo hạn. Dù nó có bán rẻ nhà máy cho ngân hàng, vẫn thiếu phần chênh lệch của lô bia đó. Lúc đó xem nó xoay sở thế nào. Hứa Quang Tộc gật đầu. Đây có thể nói là một cục diện không lối thoát. Nhưng trong lòng ông vẫn có linh cảm chẳng lành. Vì theo thông tin từ ông Trương đầu làng, Hứa Văn Đông dường như không phải kẻ ngốc. Nhưng sao khi ký hợp đồng lại phạm sai lầm lớn thế này? Là vô ý hay cố tình? Đang lúc Hứa Quang Tộc suy nghĩ, âm thanh tivi bỗng to lên. Người dẫn chương trình có vẻ phấn khích. Tôi xin thông báo đến toàn thể người dân đảo Tần. Một tin tức vô cùng phấn khởi. Sau khi được các bộ phận liên quan và lãnh đạo các khu vực phê duyệt, ngày 23 tháng này, đảo Tần chúng ta sẽ tổ chức tại công viên Trung Sơn. Trong vòng 7-8 ngày lễ hội bia quốc tế Hoa Hạ đảo Tần lần đầu tiên. Căn phòng bỗng trở nên tĩnh lặng. Ánh mắt mọi người gần như đồng loạt hướng về tivi.